Bí ẩn về họa tiết trên long bào của vua Càn Long. Trung Quốc thời phong kiến, long bào là trang phục dành riêng cho hoàng đế. Bất kỳ ai khác mặc long bào đều sẽ bị phán tội chết. Đặc điểm của long bào chủ yếu ở cổ áo, vạt áo bên phải và màu sắc. Đây là loại long bào thấp hơn lễ phục một bậc. Lễ phục là loại trang phục thường được các hoàng đế mặc trong các buổi yến tiệc thông thường hoặc tiếp quan đại thần. Vốn là người đứng đầu đất nước nên trang phục của hoàng đế rất cầu kỳ. Trước khi được khoác lên long thể của vua, long bào phải trải qua rất nhiều công đoạn, thậm chí phải mất đến 3 năm mới có thể hoàn thành. Đặc biệt trong khuôn viên triều đình còn có riêng một nhà may chuyên dụng để may y phục cho nhà vua và hoàng tộc. Vốn là đấng cửu ngũ chí tôn nên áo long bào của vua sẽ có 9 con rồng, 2 con ở hai vai, 1 con ở sau lưng, 1 con trước ngực áo, 1 phần tà áo, 4 con còn lại nằm ở phần dưới cùng trang phục. Long bào được thêu từ những loại chỉ thường hạn, thậm chí còn được làm từ vàng thật. Long bào còn được kết đá quý, ngọc trai cùng bột dạ Minh Châu vô giá. Tuy nhiên, không phải tất cả những trang phục hoàng đế nhà Thanh mặc đều là long bào. Chỉ có những bộ được mặc trong lễ chúc mừng long trọng vào buổi thượng triều mới có cái tên như vậy. Còn những bộ khi đi săn hay vi hành, thị sát sẽ được gọi là hành phục. Đồ dự lễ long trọng tiếp khách nước ngoài gọi là triều phục. Đối với những vị vua có tính tiết kiệm, một bộ long bào có thể mặc đi mặc lại mấy năm. Thế nhưng vua Càn Long lại yêu cầu rất nhiều áo bào. Tuy nhiên, do không có thời gian nên Càn Long không có thời gian thử áo mà giao việc này cho một thị vệ thân cận được mình sủng ái. Tất nhiên, đây là một vinh dự lớn không phải ai cũng có được. Trong khi những thị vệ khác phải đứng gác bất chấp mưa gió, thì thị vệ thử long bào chỉ việc ngồi uống trà, thử áo, được nhận lương bổng hậu hĩnh, ban phủ đệ cùng đất đai rộng lớn. Thế nhưng người thị vệ này phải có chế độ ăn uống nghiêm ngặt để có vóc dáng giống vua. Khi vua ốm, gầy đi thì thị vệ cũng phải giảm cân. Khi vua khỏe mạnh tăng cân thì thị vệ cũng phải ăn uống nhiều lên. Hàm nghĩa hình tượng rồng trên long bào. Thời xưa gọi ngôi vị hoàng đế là cửu ngũ chí tôn. Trong dịch kinh Càn Long Cửu Ngũ có ghi: rồng bay trên trời, phúc cho bậc đại nhân khi nhìn thấy. Số 9 tức cửu là số dương, trong dịch kinh biểu thị bằng một vạch liền. Số 5 ngũ là hào vị thứ 5 trong quái tượng tính từ dưới lên. Khổng Dĩnh Đạt ghi trong Ngũ Kinh Chính Nghĩa rằng: lời cửu ngũ dương khí mạnh ngút trời, vì rồng ở trên trời, hiện tượng này ví như thánh nhân có đức rồng bay cao ở ngôi vị trên trời. Chính vì thế sau này cửu ngũ dùng để chỉ ngôi vua. Cũng từ văn hóa đạo gia như vậy mà long bào có thêu 9 con rồng tượng trưng cho hoàng đế. Về hoa văn hình tượng rồng, trong một số tài liệu có mô tả như thế này: 9 con rồng trên long bào, có 4 con rồng được thêu ở phía trước, lưng và hai vai. Vạt trước và sau long bào thì mỗi vạt áo có 2 con hành long. Như vậy, nhìn từ trước hay sau đều thấy 5 con rồng, hàm ý sự tôn quý, tức là cửu ngũ. Nhưng tính ra tổng cộng mới chỉ có 8 con rồng, còn 1 con ở đâu? Thật ra, con rồng cuối cùng này thêu bên trong vạt trước. Muốn trông thấy phải vén vạt áo lên mới được. Tất nhiên, việc thiết kế hoa văn rồng trong mỗi triều đại cũng có sự đổi khác. Ngoài 9 con rồng ở trên thì còn có những hình rồng nhỏ ở cổ áo, eo và cổ tay áo. Còn vô số đường uốn lượn dưới long bào gọi là chân nước. Trên chân nước thêu rất nhiều gợn sóng cuồn cuộn. Còn báu vật đá dựng đứng gọi là hải thủy giang nhai. Không chỉ tượng trưng cho may mắn bất tận mà còn hàm nghĩa thống nhất Giang Sơn, mãi mãi thái bình. Trang phục của hoàng đế còn thêu các hình hoa văn mang ngụ ý cát tường, màu sắc tươi đẹp. Ngoài các mẫu rồng, còn có các mẫu phượng hoàng, các mẫu hoa mẫu đơn phú quý, bát bảo, cát tường. Nhiều mẫu được thêu họa tiết đám mây ngũ sắc, họa tiết hình dơi và các mẫu mang tính biểu tượng cát tường khác. Từ xưa tới nay, họa tiết rồng và phượng luôn là biểu tượng của hoàng đế và hoàng hậu. Ngoài ra,
không ai có thể sử dụng.